Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Chương trình Vợ chồng son trân trọng cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư thận yếu đã đồng hành cùng với chương trình. Alo bố à, cuối năm cưới ấy nhá. Vâng, đấy là câu cầu hôn của anh ấy đấy. Mỗi lần mà anh dọn nhà là anh lầu bầu kinh khủng khiếp luôn. Cái tật xấu của vợ em ăn vô tội vạ. Cái thứ hai là ở bẩn. Và ngay bây giờ mời quý vị chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay để chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Xin chào anh Quốc Thuận và xin chào chị Hồng Vân. Mời hai em giới thiệu về mình. Lời đầu tiên thì em muốn gửi lời chào tới chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận và tất cả mọi người có mặt trong trường quay ngày hôm nay. Thì em xin tự giới thiệu, em là Đoàn Thanh Tùng và nghề nghiệp hiện tại của em là diễn viên. Năm nay là em 32 tuổi. Mọi người thì thường gọi với em với cái tên là Tùng Min hơn là Thanh Tùng. Tùng Min. Dạ. Tùng Min ha. Rồi mời em. Dạ em là Đỗ Thanh Hoa, em 29 tuổi, mọi người thì hay gọi em là Pông Chuẩn và em hiện đang là stylist thiết kế thời trang. Nhưng mà các em là ở Hà Nội hay là sinh sống ở Sài Gòn? Dạ, bọn em đang sống ở Sài Gòn ạ. Dạ. Hai em quen nhau từ khi nào? Cái ngày đầu tiên hôm đấy là cái ngày mà em vào hôm nay để nhận một cái dự án phim. Thì em có hẹn một người bạn cũng làm phim ở một cái quán cà phê ở nhà thờ. Thì cái cô này lại là bạn của người bạn em. Đang ngồi uống cà phê thì cô đi ra, cô ngồi cùng nói chuyện. Thì lúc đấy em không để ý đâu, không có ấn tượng gì nhiều. Sau đấy thì em cũng tìm hiểu là cũng rất là cá tính. Thật ra cái gu của người con gái em thích ấy là không bao giờ được cao hơn em. Và không bao giờ là có nghĩa là sẽ làm cùng trong cái ngành giải trí. Đó, cho nên là em không thích cái điều đó. Sau dần dần thì bọn em có đi chơi, bởi vì em ở trong này thì em rất là ít bạn. Thì em gọi anh bạn của em thì anh ấy lại hay rủ cô bạn này thì Tại anh bạn đấy hình như là thích em, cho nên hay rủ em đi chơi, xong rồi lại rủ anh này. Dại dột thế chứ đấy. Nói nghe là rồi còn em sao, lúc mà em gặp anh này lần đầu tiên thì cái cảm giác em sao? Lần đầu tiên anh gọi anh Tùng là anh Tùng đang ngồi ạ. Cho nên là em không biết anh Tùng thấp hơn em, nên em thích lắm. Trời ơi, nhìn cái mặt thôi, nhìn cái gọi là cái avatar ấy chị, là em thích luôn. Đẹp trai, chết mê. Về sau thì em cũng chưa biết là anh ấy là có bạn gái rồi. Thì là em rủ anh Tùng đi chơi chung với một đám bạn. Em thích ai là hình như là nó viết hẳn lên một cái chữ trên mặt là em thích anh lắm hay sao á. Thế là bạn em vừa nhìn một cái là biết em thích anh Tùng liền. Là này, tránh xa ông này ra nhá, ông này có bồ rồi nhá, tránh xa ra. Rất là nhiều bạn em đều nói như thế. Và đến một cái lần mà em hoảng hồn nhất là một người bạn nói với em là anh Tùng có vợ và có con rồi. Thì em mới quyết định là không thích anh này nữa, tại vì là trời, có vợ có con rồi, vâng, né liền. Thì em có hỏi một người bạn em thì hóa ra là anh này mới chỉ cầu hôn bạn gái. Mà cái việc cầu hôn bạn gái đấy rất là nổi tiếng, ai cũng biết hết, mình em không biết rồi. Thế xong rồi tối hôm đấy em về em search trên YouTube để em xem. Trời ơi, khóc quá trời khóc, là gọi là như rơi từ trên tầng 48 của Bitexco xuống luôn. Em thất vọng mà gọi là tràn trề luôn. Tại vì là lúc mà em gặp anh Tùng á, là em thấy là anh Tùng có tất cả những cái điều mà em muốn có ở người đàn ông. Là anh Tùng giống như người yêu trong mộng luôn, trừ cái việc là anh ấy lùn hơn em thôi. chứ còn mọi thứ là gọi là vừa đẹp, rồi vừa biết nhảy, rồi vừa biết võ, rồi chơi đàn piano rồi. Nói chung là một đàn ông chuẩn mực đó. Ủa nhưng mà tại sao không tới? Bởi vì là cô gái ấy nói có là đồng ý, nhưng mà sau đấy thì là cô ấy muốn đi du học ở bên Úc và cũng muốn là về sau là định cư ở bên đấy luôn. Còn em thì là bởi vì là công việc của em đang ở Việt Nam và em đang muốn làm theo những cái mà mình đang theo đuổi á, nên là em phát triển sự nghiệp ở Việt Nam thì em không muốn sang bên đó. Và cuối cùng là quyết định chọn cô Bông này. Anh Bông, cô Bông chứ? Anh Bông đấy ạ. Anh Bông. Sao là anh Bông? Tại vì là em cũng không biết tại sao, chắc em men quá, ngày xưa em toàn để tóc ngắn. Nên lúc anh Tùng gặp em thì anh Tùng tưởng em là les một thời gian rất dài. Có lần nào cảm thấy là trở ngại với cái vấn đề đó không? Lúc đầu mà khi mà em nghĩ rằng là mình biết thực sự Bông là ai đó, Bông là người như thế nào thì em thấy có chút trở ngại.
Bởi vì em thấy là có khi là kiểu cô gái này muốn quen mình chỉ để làm bình bông thôi. Bình phong chứ đúng Bình không? phong, bình phong. Bông về phía Bông thì như thế nào? Từ khi mà quen Tùng á thì Bông có thay đổi về cái hình thức bên ngoài của mình? Em nghĩ là từ lúc mà em quen anh Tùng em mới trở thành con gái thật luôn á. Tại vì đó là lý do vì sao em thích anh Tùng á, bởi vì là anh Tùng là một người rất là đàn ông, mà em cũng là một người rất là đàn ông. Cho đến lúc em gặp anh Tùng thì em mới phát hiện ra có một người đàn ông hơn mình. Trong suốt 6 tháng đầu tiên là em gọi là yêu đơn phương anh này, thì em có suy nghĩ là em sẽ làm single mom, em sẽ không muốn có chồng, tại vì em cảm thấy đàn ông quá là tệ. Tức là tất cả mọi thứ đàn ông làm được em đều làm được, tại sao em lại phải có chồng? Nên là em muốn có cô ấy muốn sao? Xin giống em ạ. Xin giống em mà. Sao em phải kể chi tiết? Đúng rồi. Tôi đặt vấn đề như thế nào nè? Lúc đấy là em bắt đầu em mới biết rằng là thần tượng mình quá mức rồi. Nghĩa là trước khi mà cô ấy mở lời ra là em muốn một đứa con, em bảo thế thì không được. Xong bắt đầu lúc đấy là gay gắt với em lắm, bảo là không cho những gì mà em muốn. Em bảo cái đấy là nó làm cả một vấn đề to lớn chứ đâu phải là xin cái gì nhỏ nhỏ đâu mà xin cái cho luôn được. Trời xin giống. Mà em thề với anh bảo xin cái đấy tuần có khi chưa chắc có chứ, phải làm việc cật lực lắm chứ đùa đâu. Mà xin cái có luôn đúng không ạ? Thì em mới nói, em bảo là thôi bây giờ như thế này, bây giờ mình cưới nhau đi. Mình cưới nhau xong bắt đầu sang năm sau thì là mình sẽ có. Thì cô không chịu, cô không muốn cưới em, cô chỉ nhất định muốn xin giống em thôi. Nhất định là phải xin. Tại vì bản thân em lúc đấy là em nghĩ là anh Tùng có thể rời đi bất cứ lúc nào. Anh Tùng là một người rất là thương gia đình á, cho nên là anh ấy muốn sống ở Hà Nội. Nên là em nghĩ là trời ơi, ông này có thể đi bất cứ lúc nào, nên thôi tốt nhất là mình cứ chắc ăn đi. Lấy giống. Em muốn lấy giống từ ông này, tại vì là đẹp trai, xong rồi là còn nhiều tài nữa, rất là giống bố, cái chuyện đấy được rồi. Còn chân dài giống em là ok, là ghép vào là ok, cho nên là em mới quyết định là em xin anh này. Đến lúc nào thì mới lấy được cái giống của ông? Thế xong rồi cuối cùng em lại là người bị gài đấy chứ anh. Sao cặp vợ chồng này khó hiểu? Dạ. Thì em chỉ xin không được, trong vòng 2 tháng là em bỏ cuộc rồi. Là em bỏ tới cuộc. phiên ổng. Dạ vâng, bây giờ là đến phiên anh này. Đến lúc mà anh ấy sẵn sàng là bắt đầu anh gài em ngược lại. Câu chuyện là bọn em quen nhau được 1 năm ạ. Thì là bắt đầu anh có ý định ngấm có ý định gài em. Dạ. Thì lúc đó em lại không chịu. Vì lúc đấy em lại không muốn cưới, em cũng không muốn có em bé lúc đấy. Lúc đấy đang vui quá mà, tại vì đang yêu nhau, đang vui. Cái lúc xin thì không cho. Cái đến lúc người ta không thèm nữa thì lại cứ bắt lấy. Thì mấy ngày hôm trước đó là anh ấy cứ rủ em đi ăn bò, với lại đi ăn hàu, xong đi ăn tùm lum tà la. Trời ơi, sao tự nhiên dạo này mới lấy được cát xê phim, bây giờ cho đi ăn nhiều thế. Bảo trời ơi, lâu lâu mới đưa đi ăn một lần, mà 1 tuần như thế, ăn suốt 1 tuần. Rồi đến cái lúc mà hai vợ chồng em được mời đi chụp một cái bộ hình cưới ở trên Đà Lạt. Đi lên đó thì gọi là trong người em cũng cảm thấy nó hơi kỳ kỳ rồi á. Rồi em mới bảo anh là em có cảm giác là hơi trễ mấy ngày rồi. Thế xong rồi về đến Sài Gòn thì anh ấy mới bắt em là đi mua que thử thai. Thử ra 2 vạch. Thì mọi người cứ hỏi em là có được cầu hôn hay không. Đây là câu cầu hôn của anh ấy này. Alo bố à, cuối năm cưới nhá. Vâng, đấy là câu cầu hôn của anh ấy đấy. Còn em chưa bao giờ được nhận một lời cầu hôn nào cả. Là gọi cho bố vợ hả? Bố anh ý á. Bố Tùng á, đúng không? Dạ em bố ơi, cuối năm cưới luôn. Như vậy là nó là con trai hay con gái? Dạ là con trai được bây Úi giờ. giời, thôi xong mừng quá. Ôi. Giống bố giống mẹ. Giống bố lắm á, em là đẻ thuê. Chân nó dài. Dạ chân thì lại giống em, may quá. Vâng. Như ý em rồi. Dạ đúng rồi, như ý em luôn. Em bé được bao nhiêu tuổi rồi? Dạ bây giờ là được 6 tháng ạ. 6 tháng, dạ. Chúc mừng hai em. Dạ em cảm ơn. Các em là lấy nhau bao lâu rồi? Bây giờ là vài ngày nữa là được tròn 1 năm ạ. Ồ, chúc mừng. Lễ cưới chắc vui lắm đúng không? Dạ cũng vui ạ, nhưng mà cũng có cái không vui. Sao không vui? Sao không vui? Cái này thì thật ra là do bọn em, thứ nhất là bọn em làm ở ngoài Hà Nội và Sài Gòn. Thì cái ngày mà bọn em làm ở ngoài Hà Nội thì mọi thứ đều suôn sẻ cả. Nhưng mà bởi vì thời gian không có, thế là bọn em làm trong Sài Gòn nó hơi gấp. Thành ra là cái ngày cưới ấy, có rất ít người đến dự. Thì bản thân em buồn nhiều nhất. Cái ngày duy nhất của một người con gái trong một đời người con gái mà mình lại không làm được cho người ta vui đến mức mà người ta mong muốn, thì em thấy mình bị vô dụng. Thấy anh Tùng đứng ở dưới khóc. Em không biết. Bạn thân của em chạy lên trên sân khấu lúc ấy, em đang chơi với mọi người trên sân khấu, thế nói là anh Tùng đang đứng ở dưới kia khóc đấy, đi xuống xem anh Tùng làm sao.
Thì em đi xuống thì anh ấy nín rồi. thì em Trời ơi, xuống thấy ấy. thương vậy. Khóc hồi đêm đó khóc rồi có mần ăn gì được không? Mừng gì nữa em sẽ mà hỏi những cái chuyện Thì cái câu đó thì ở dưới người ta thích nghe đúng không? Mần gì chị ơi. Vừa có bầu một cái là anh ấy bắt em kiêng luôn. Tới bây giờ chắc mới gần đây 1 tháng mới cho em lại á. Cho hả? Dạ cho, phải xin á. Xin thật sự. Ủa, nói nghe luôn nè. á. Dạ. tới lúc sanh Từ luôn. cái lúc đúng mà rồi. gọi điện cho bố là đã kiêng rồi đúng không? Là hôm sau là bắt nhịn luôn, từ đó cho tới lúc em đẻ xong tới tận tháng thứ 3 mới cho em lại luôn á. Ác. Ủa lý do gì mà em kỹ dữ gì? Tại em muốn vợ em khỏe thôi chứ em tính là em kiêng đến tận nó 6 tháng. không 1 tuổi ạ. Thực sự là không khoa học. Không khoa học. Em học cái kinh nghiệm này từ đâu ra vậy? Không biết ai chỉ. Em cũng có nghiên cứu chứ bộ. Em nghiên cứu xem là có được quan hệ không. Thì đến tháng thứ 4, thứ 5 là cũng được quan hệ rồi. Tại Được vì rồi. là kiêng 3 tháng đầu thôi. Thì xong em bảo với anh ấy là được, không sao hết. Người ta bảo được cái này, em đưa Google ra em bảo được cái này. Sao ông bảo chứ em buồn cười thế nhở, em không thấy xấu hổ à? Thế nhỡ con nó biết thì làm sao? Dạ. Thật sự ngoài đời có rất nhiều người như Tùng. Dạ. Nhưng mà em nói thật, em thấy kỳ kỳ thật đấy. Tức là hai vợ chồng Giống như có ai đó đi nhìn. vâng đúng rồi, tự dưng mình đang ấy xong rồi tự dưng nó ngồi nó nhìn Nó ngồi nó nhìn. Coi như là các em đã quen nhau nhiều năm đúng không? Rồi mà cưới nhau như vậy, bây giờ về ở với nhau, bây giờ anh ấy có tật xấu gì không? Em nghĩ là cái việc mà em ghét nhất ở anh Tùng, thứ nhất là ngày xưa lúc mà quen em, trời ơi, nước hoa lúc nào cũng xịt thơm nức. Còn bây giờ thì suốt ngày cả cuộc đời em chỉ có, em nghĩ là lúc ấy lấy anh ấy là cả thanh xuân của em là đi ngửi tất của anh ấy và ngửi quần lót của anh ấy thôi. Tức là anh ấy có một cái thói quen là anh ấy đi làm về là không bao giờ anh ấy để tất ở đúng cái chỗ quy định. Tức là tất của anh ấy lúc thì ở trên bàn ăn, lúc thì ở tivi, lúc thì gọi là vứt cả vào cái đống đồ quần áo sạch em mới giặt xong. Thì tất nhiên là em phải kiểm tra xem nó là sạch hay là bẩn. Là phải hửi. Thì ngửi, trời ơi, có mấy lần em suýt ngất đấy anh ạ. Em gọi là tí ngất luôn. Cái thứ hai là mọi người thì nghĩ là rất là thích người đàn ông của mình gọi là giúp đỡ việc nhà, nhưng em thì không nha. Bởi vì mỗi lần mà anh dọn nhà là anh lầu bầu kinh khủng khiếp luôn. Ví dụ là tại sao cái bình hoa này lại ở đây nhỉ? Tại sao nó lại ở đây nhỉ? Hôm trước anh để ở trên tủ lạnh cơ mà, nhưng mà chính anh ấy là người đã bỏ Người xuống dẹp. đấy á. Tức là mỗi lần mà anh ấy dọn là anh ấy bới hết tất cả mọi thứ ra giữa nhà, xong rồi anh sắp xếp lại. Là tủ lạnh hôm nay ở đây, ngày mai ở kia. Tức là anh ấy thích làm mới như thế. Ok, dọn thì cứ dọn đi, nhưng mà cứ cái kiểu lầu bầu ấy chị. Cứ Người cái làm kiểu gì nói Lèm đúng rồi. lèm bèm. Tại sao cái nhà nó bẩn thế nhỉ? Tại sao nó lại như Nó thế khó này? chịu lắm đúng không Khó em? chịu lắm luôn. Thôi thì nên buông đi để tôi làm đúng không? Đúng rồi ạ. mà vợ em có bao giờ làm đâu. Đúng rồi ạ. Chuyện nhà dọn dẹp nhà cái thứ em toàn làm không. Rồi còn gì nữa bông? Anh ấy rất là nhây. Chọc đúng không? Dạ đúng rồi. Là anh ấy rất hay quay mấy cái clip mà lúc em xấu nhất để anh ấy đăng lên Facebook. Lúc mà em bầu á, em xấu xong béo. Trời ơi, mà mặt anh ấy lúc mà anh ấy trêu em chị, nào làm mặt xấu đi chồng. Trời ơi, thế như một con khỉ đột ấy, em thật sự luôn. Cái mặt em xấu cỡ nào nó Tùng cho anh coi coi Tùng. Thật ra là em làm có bao giờ là xấu được đến mức khỉ đột đâu. Đâu mà thử coi. Trời ơi, Bông xấu bây giờ hơn bây giờ luôn bông á. kiểm chứng nữa coi. Bây giờ anh ấy không làm đâu anh ơi. Trời ơi, trước mặt nhiều người là anh ấy giống như lúc nào anh cũng như là một thần tiên, một gọi là đấng thần linh ấy, nhưng mà về nhà với em anh như thần kinh ấy. Thì Đã thế trời ơi, Sao nữa em? Cái gì nữa? đánh giấm thối khủng khiếp anh ạ. Mà anh ơi, vấn đề rằng là em biết đấy là vấn đề sinh lý, nhưng không thể nào mà hai vợ chồng ở trong phòng máy lạnh đánh giấm im lặng. Xong rồi mỗi lần mà em thấy anh ấy quạt cái chăn như này là em biết anh vừa đánh giấm. Mà thật sự luôn bực mình, bởi vì là một lần thôi không sao đúng không chị, một tối mà phải 3-4 lần như thế. Mà em đang làm việc, em đang cầm iPad, em đang làm việc như này, ông đánh giấm xong ông hầy. Mình biết thì mình che đi, không, ông phải hầy đến bao giờ mà em kiểu tức điên lên đâu. thú Mới vui thôi. đó, thú vui. Đúng rồi, thích lắm ạ. Thực sự rất thích trò đấy. Mà có Em nhiều chỉ hôm điên nhá, với có chuyện nhiều đấy hôm thôi. có nghĩa là nó không ra tiếng đâu. Em làm sao mà để nó im. Xong rồi em nằm em quay lưng bên này, vợ em làm mà em chỉ cần nghe anh ơi, đấy là em biết là nó bay đến đấy rồi, là em thích lắm ấy. Em không hiểu tại sao mà em lại có cái thú vui như vậy, nhưng mà em nghĩ là khi mà người ta về ở với nhau rồi thì là những cái thú vui đấy nó là bình thường. Em Đúng rồi. Nhưng Bây mà giờ có càng bao hiểu giờ nhau thì càng yêu nhau mà. Trời, thậm chí thương nhau vì cái mùi đấy đấy. Dạ vâng, đúng rồi đấy anh. Rồi còn cái gì nữa không? Em có thường xuyên nấu ăn cho anh ăn không? À đấy, nói đến chuyện ăn uống, trời ơi em ghét Nữa hả? điên luôn. Phụ nữ mình nấu ăn rất là cực đúng không chị? Nấu 2-3 tiếng nhưng mà ăn thì một lúc thôi. Thì có cái một lúc đấy rồi em nghĩ là em rất là quý trọng cái bữa ăn của gia đình á. Nhưng mà anh ấy thì cứ đến cái bữa ăn là anh và được một miếng là anh ra anh lau kèn.
xong anh ra anh chơi đàn, xong anh ra anh cầm điện thoại, tức là cứ đang làm cái việc nọ anh nhảy ra làm cái việc kia. Em nấu 2 tiếng đồng hồ, anh ngồi ăn được 2 phút, xong anh đi ra ngoài anh làm đủ thứ trò mà em gọi không quay lại để ăn với em bữa cơm cho nó xong ấy. Mà em đã no chưa? Dạ. Em no rồi ạ. Thì em đấy là Ông ăn có 2 phút mà no cái gì? không Ăn nhanh cực kỳ. em ăn rất là nhanh. Thì em không hiểu là tại sao, lý do gì mà vợ em cứ bắt em phải ngồi đấy trong khi mà em ăn xong rồi. Thì ăn xong rồi thì phải để cho em đi ra chỗ khác em xem tivi hay em làm việc của em đi. Không, bắt em ngồi đấy. Em còn tính đến cái nước là hôm nào em phải tặc tượng em để đấy ạ. Có nghĩa là em ăn xong là em bê cái tượng em để đấy mà. Đó là bệnh rồi. Em sợ Đó là lắm. bệnh đó. Vâng. Rồi giờ hết với em. Em nghĩ là còn, nhưng mà thôi chắc em chỉ kể đến đây thôi. Tùng Em ơi, cho anh chắc- cơ hội. Chắc bông đâu có tật xấu đúng không Tùng? Ôi nhiều lắm anh, trời ơi. Nhiều kinh khủng anh, nhiều từ lúc mà ngày đầu tiên em gặp đã có rồi mà anh. Cái tật xấu của vợ em ấy là đầu tiên là như này, ăn vô tội vạ, ăn một cách kinh khủng luôn, ăn không có nếp luôn anh, không hề có nếp thế nào. Em biết rằng là cái việc là cái người phụ nữ mang bầu thì là ăn rất là nhiều và rất thích ăn. Hai vợ chồng vừa mới ăn phở xong này, đi ra ngoài nhìn thấy bên cạnh đang dán bánh chưng, phải làm chiếc bánh chưng em về đã, không biết có ăn không nhưng mà bắt em mua bánh chưng, xong ra góc bên kia đường đang thấy có một cái quán bán xôi với cả bán bánh giò, cũng phải mua xôi và bánh giò đem về. Khi về nhà em hỏi có ăn không, thế xong rồi nói em bảo một câu bảo thôi em không ăn đâu, anh ăn đi. Thì em bảo bây giờ trời ơi ăn đêm béo lắm mà em không thể nào mà em ăn được, bởi vì là em đâu có đói đâu. Vợ em bảo là người ta nói dân gian có câu ấy là bà bầu người ta ăn như nào mình phải ăn hết, không là về sau là con sẽ yếu rồi con sẽ không phải. Thôi em lại phải ngồi ăn. Xong đến lúc mà em đi phim là nguyên cái bộ đồ mà bình thường em đi là em không mặc vừa cái nào hết, là cái tội là không giữ hình ảnh của em. Có nghĩa là thích cái gì là mua về là không bao giờ ăn. Cái thứ hai là ở bẩn. Có nghĩa là em biết là cái ngày mà thường của phụ nữ ấy, là em biết là cái ngày đấy rất là tế nhị không? Không, ngày đấy là đòi. Thường là đèn đỏ thì người ta phải dừng chứ trời. Tỏi nhưng có cho đâu mà kể. Lại không cho, trời ơi. Còn bắt em mặc áo mưa và để cho cơ mà em không chịu chứ. Mà em biết là Anh xạo thật sự luôn. lại xạo. Trên này là không được nói xạo, mình phải nói thật lòng. Được đấy. Tiếp nữa đi em nha. Được đấy. Rất hay ăn xong là kể cả có bố mẹ em ngồi đấy hay là có bất cứ ai ở đấy là cứ nhìn mà mặt em là phải cái đã. Em cảm giác như kiểu cái mặt em là cái mục đích để cho bà ấy ở sao ấy, mà lúc nào ăn xong cũng nhìn em mà đấy là lý do tại sao mà em ăn xong là em phải đi dạo khác. Cái nữa là ngáp rất là to. Phụ nữ thường người ta ngáp người ta phải che miệng. Không, mỗi lần ngáp ở nhà hay ngáp ngoài đường là không, là ăn hết cả thế giới. Là mở hết cỡ luôn, mở một cách kinh khủng. Có nghĩa là mở em cảm giác như kiểu là hôm đấy ngáp là sái quai hàm luôn ấy. Mà không bao giờ biết lấy cái tay để che vào mà em. Nhưng mà em có ý kiến. Không, phần này phần của anh. Không, nhưng mà em cho em ý kiến Không, một nhưng mà cái phần thôi. này phần của anh, phần Nhưng của mà em qua trời ơi, rồi. nhưng mà khi mà chị ngáp á, mà có người chọc cái ngón tay vô cái mồm chị có khó chịu không? Lần nào em ngáp ông cũng chọc thẳng cái Không, nhưng ngón mà cái tay đấy vô lại mồm là cái em thú luôn vui á. của em. Vợ em mà ngáp cái là em chọc nguyên cả ngón tay vào mồm luôn, là lúc đấy là ngậm luôn, là không ngáp luôn. Và cái tật xấu của vợ em nữa là hay móc mũi. Móc mũi. Vâng, hay móc mũi, mà móc một cách kinh khủng, móc vô tội vạ luôn. Mà có nhiều lúc mà đang ngồi mà kiểu em biết là giống như kiểu là nó thành cái thói quen rồi, không kiểm soát được rồi, nó dài ra đến tận từng này rồi mà vẫn cứ ngồi vẫn kéo một cách. Trời ơi, bữa đó sổ mũi hay sao vậy? Không, mà bình thường nó đã thế rồi. Vâng. Xong bắt đầu là kéo đến dài này, vẫn kéo. Đến lúc mà em quay sang em bảo vợ không nhấc ra mà đưa nó lại vào bên trong. Em mới thấy bảo trời ơi lạ thật. Không biết là cái người phụ nữ mà ngày đầu tiên mà em gặp ấy, có nghĩa là đi đứng rất là đàng hoàng, có nghĩa là ăn miếng nào là che miếng nấy, hắt xì hơi cũng che. Bây giờ tại sao lại như vậy? Đến bây giờ em không hiểu tại sao vợ em lại ra sinh ra cái nết. Ở nhà chắc hai vợ chồng vui vẻ với nhau lắm đúng không? Bây giờ hỏi một cái chuyện thầm kín thôi. Trong cái lúc mà hai em đang vui vẻ ban đêm á, thì có vui không? Vui chứ anh, vui lắm. Em ơi, anh Thuận là người vui nhất ý. Đúng rồi. Ôi, em phải công nhận là trong cái lúc đấy rất vui. Rất vui. Nhưng rất mà vui cho luôn. vui rất ít ạ. Vâng. Không, nhưng mà đã vui thì là phải rất vui. Rất vui. Thí dụ rất vui như thế nào? Có nghĩa là khuấy động phong trào lắm. Em khuấy động phong trào của tổ dân phố lắm. Mỗi một lần bọn em mà làm chuyện đấy là em nghĩ là không ít hàng xóm cũng biết là bọn em đang làm gì.
Có một lần là em làm gãy cái giường. Gãy giường của khách sạn. Vậy hả? Dạ. Gãy giường của khách sạn luôn. Bây giờ thì em muốn bà xã mình thay đổi điều gì? Thực sự là em cũng muốn là vợ em phải thay đổi một chút, là quan tâm đến những cái việc ở trong nhà nhiều hơn. Bởi vì ít ra là một người phụ nữ thì nên có những cái mà chăm lo trong gia đình nhiều hơn. Có nghĩa là khi mà em đi ra ngoài hay em về nhà em cảm thấy là mình không phải là người phụ nữ, mình là một người đàn ông. Bởi vì em thấy là ở nhà em làm hết chuyện gì ở nhà, nấu cơm hay là giặt quần áo hay tắm cho con em làm hết. Thế nhiều lúc em nghĩ là chắc có lẽ là giới tính em sẽ phải thay đổi từ giờ đến cuối đời. Em sợ bể quá. Chị Tùng anh Bông. Thế còn Bông muốn Tùng thay đổi điều gì? Thực ra nãy giờ em kể xấu thế thôi chứ em cũng không muốn anh ấy thay đổi điều gì. Tại vì bản thân em lúc em chọn anh ấy thì em cũng đã biết hết những cái của xấu xa đậy lại của anh ấy rồi. Em biết hết. Em còn nói vui là trên cái cuộc đời này có thể có nhiều người yêu anh hơn em, nhưng mà không có ai mà hiểu anh bằng em. Nhiều khi cáu thì cáu thế thôi, nhưng mà em cũng vẫn thấy vui. Đúng rồi. Thực ra chị thấy vợ chồng tụi em á, nó dễ thương, dễ sợ luôn á. Quá dễ thương. Hai vợ chồng đều có những sở thích quái đản á. Đúng không? Đâu có ai thua hay đâu. Đúng rồi. Đấy là cái lý do tại sao mà em tìm được cái sự đồng cảm giữa em và vợ em. Thì nói chung là em cũng quái đản. Nhưng mà chỉ có cái mong muốn của Tùng á, chị thấy em hơi lưu ý chút xíu thôi. Dạ. Hãy cho anh ấy là người đàn ông, chúng nó trổ thiệt đó em ơi. Dạ vâng. Trổ. Cho nên bây giờ là phải để anh trở lại tư thế người đàn ông Dạ. từ bây giờ. Nha. Vâng ạ. Ôi vợ chồng này quá đẹp đôi, quá hạnh phúc rồi. Anh chỉ chúc cho hai em cưới như thế này, cứ hạnh phúc như thế này mãi mãi nha. Dạ em cảm ơn anh chị. Cảm ơn hai đứa chị. nha. Dạ. Anh mưu đồ lớn lắm. Thôi mình đi khách sạn đi. Anh hứa anh không có làm gì hết trơn á. Anh làm gì anh là con chó. Xong tới vô khách sạn anh làm con chó cho em coi. Vừa lúc đó mình cũng vô tư đi, quên mình chỉ biết mình chống cự thôi. Chút nữa chúng ta sẽ gặp lại đôi trai tài gái sắc này. Còn bây giờ mời quý vị hãy cùng đến với cặp vợ chồng tiếp theo. Xin chào hai em. Dạ, em chào anh Quốc Thuận, chào chị Hồng Vân và chào khán giả ạ. Rồi mà hai em giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Nguyễn Trần Anh Tú, em năm nay 27 Hiện em đang là kỹ sư của công ty Mercedes-Benz. Dạ, em là người Sài Gòn. Còn em? Dạ, em là Nguyễn Thị Yến Ngọc, năm nay em 26 tuổi. Dạ, em ở Đồng Tháp. Quê Đồng Tháp. Quê em ở đây. Đồng Tháp nhưng mà em lấy chồng thì theo chồng về thành phố. Trước khi em làm kế toán mà khi mà có bầu em bé rồi nên nghỉ luôn tới giờ luôn rồi. Chồng nuôi là được rồi. Trời ơi, tao ngon Sống quá sưởi xe mà dữ stress luôn á, mà. thiệt á. Vì sao quen được ta? Hồi kỳ em là sinh viên năm nhất của trường Đại học Gia Định á, thì em có đi mùa hè xanh. Em sinh hoạt đoàn ở tại phường. Thì lúc đó em là đội trưởng của quản lý bên nhóm của cô bé này bên sinh viên về. Nói thẳng ra là đây chơi 3 cô bạn thân thì em để ý 2 cô bạn của chị trước thôi bỏ qua. Xong cái là tính thấy mùa hè xanh này chắc không thu hoạch được cô nào rồi. Trời đất ơi, ông đi mùa hè xanh chủ yếu ông đi thu hoạch lúa. Phải không? Lúc đó là nhỏ em mới nói là anh xong bé thì nó điệu như quỷ vậy anh ơi, cũng chả để ý gì, cái để xong cái bị 4-5 người bu lại hỏi anh Tú đừng nói chuyện với nhỏ đó nha, nó điệu quá anh ơi. Nói thời gian dần già thấy cái chuyện điệu đó cũng bình thường, thấy vẻ mặt cũng dễ thương, rồi cái chuyện đi học xa nữa thấy cũng cưng. Ghét nhất cái chữ cưng á. Đó, cái chữ đó là cưng nhất á. Cưng. Thì thấy cũng thương nên đem lòng luôn thử thôi, mình thu hoạch thử coi sao, mình thử mình gieo giống coi sao coi được lúa không. Thật ra thì em không có điệu gì hết á, mà tại chẳng qua là lúc đó coi phim của chị Thị Thu Trang đóng hay kêu là mấy đứa gì đó, cái bắt chước làm theo vậy đó, cái mấy em bảo anh ghét. Lúc đầu em cũng đâu thèm nhìn mặt ảnh đâu nói chuyện đâu. Cái tự nhiên ông để ý mình đâu có biết đâu. Sinh hoạt lúc đó ngay chăng cái bến cảng ngồi bờ sông buồn cái trả lời cho nó bắt chuyện, trả thả thính mà. Hay làm gì buồn, có gì cô bé này kia nọ, cái em nói tại em nhớ nhà, chắc mai em không sinh hoạt đây nữa, em về quê vài bữa. Cái em trả cho anh theo với, em về quê với. Tự nhiên cái mai mình chuẩn bị về, cái gọi điện thoại cho em ơi về chưa anh qua rước. Rồi ảnh chạy qua tới phòng luôn, ảnh nói về em. Cái mình nói chết rồi sao giờ trời, thì về lén vô toilet rồi mẹ giờ anh đòi về rồi sao giờ mẹ. Thôi giờ sợ về có mình nó ngại đó con ơi, rủ thêm mấy đứa bạn phòng trọ về đi cho nó đỡ ngại. Về xong ảnh trời ơi tắm xong leo lên cây bay xuống đùng vậy đó, mà anh to lắm nha, lúc đó 90 mấy ký rồi, bay xuống mà thiếu điều như là nước cũng tràn lên bờ luôn vậy đó.
Rồi sao nữa? Rồi trả theo em sao nữa? Theo đi theo chính dách luôn, làm như tỏ vẻ giống như là yêu thương mình để cho người ta biết, hàng xóm biết vậy đó. Ảnh mưu đồ lớn lắm đó, tại vì để cho đừng có ai dòm ngó mình mà tại ảnh đang để ý mình. Mà dân Sài Gòn về nữa. Dân Sài Gòn về nữa. Rồi lúc đó thì em cũng ngại tại vì đâu có quen biết gì đâu, thì cũng nói chuyện bình thường thôi nhưng cũng giữ khoảng cách vậy đó. Cái vài bữa sau cái bà đặt rủ đi chơi, xong rồi nói anh với em bắt đầu chơi trò chơi nha, chịu không? Nếu 30 ngày á, sau 30 ngày á mà anh làm cho em rung động á thì hai đứa mình quen, còn không rung động mình làm bạn. Ảnh có làm gì đâu mà động lòng bực thêm á. Đi chơi mà gì mà lúc đó em đâu biết ảnh có tiền không tiền đâu biết giàu hay nghèo gì đâu. Lúc đó anh đi chơi có hai đứa đi mua chai nước, 2 chai nước, tưởng đâu anh ra lăng mở ra cho mình uống ha. Không, mở ra anh uống một hơi một hết chai của ảnh á. Cái chai của mình anh cầm trên tay nè, mình đợi coi chừng nào anh mở cho mình. Anh uống hết chai của anh xong anh mở chai của mình anh uống luôn. Ông chết khác hay gì ông Tú? Hả? Lúc đó em thấy kỳ với trời, muốn quen mình mà không có một chút xíu ga lăng vậy chưa. Mình thì mình cũng khát nước thiệt đó, mình cũng ngại đi, mình đợi hoài. Còn nửa chai cái tự nhiên đưa cho mình uống, cái mình thấy kỳ cục ghê luôn á. Thôi chắc ve quá, bắn số ve. Tự nhiên nhưng mà không biết sao chợ xui đất khiến thì sao á. Cái về gọi điện mà lúc đó xài Vietnam Mobile gọi, trời ơi chung là sến súa lắm nha, hát hò mà đâu phải hát hay đâu. Hồi hát dở kinh khủng luôn, mà cũng gán mình lịch sự mình ngồi mình nghe, mà hát tới vừa tới 12 giờ đêm luôn, tới 8 tháng 3 chả muốn tặng quà mà lúc đó biết rồi chả cái không có tiền. Đi mua bó bông vậy nè, hoa hồng vậy nè, 20.000 mà 10 bông á. Cái xong cái nói anh không thích hoa đẹp mà bị bó buộc trong một sợi dây nào hết, anh chỉ muốn hoa đẹp và tự do thôi. Thật ra là anh không có tiền để bó, tội nghiệp lắm, hai đứa nghèo mà thương nhau mà em cũng biết nên em cũng đâu có đòi hỏi. Văn thể mỹ dữ lắm đây nè. Không có tiền bó bông, ông làm bộ ông kiếm một cái cớ anh không thích bông mà bị bó buộc. Ông nói vậy đó, nhưng mà thật ra là em biết hết. Sau đó thì như thế nào? Thì cái chuyện sau 30 ngày đó thì bắt đầu quen. Trời ơi anh biết hả, cái chuyện nắm tay vậy em nói thiệt vậy, cái chuyện mà từ đây lên cung trăng lên trời nó còn dễ hơn cái chuyện nắm tay vợ em nữa. Dạ. Không cho hả? Không có cho anh. Trời ơi nắm tay cái bà xoay qua bà chị, trời trời này sao đẹp quá. Đó. Cái nắm ra đang được chuẩn bị xoay qua nắm cái ô trời con kiến này bò dưới anh, dài dưới anh đó. Anh sợ luôn. Nói chi mà cái chuyện hôn chắc là khó lắm đúng không? Ngay công viên ở quận 7 á, thì có cái công viên nói chung là cũng đèn nó hơi mờ mờ tối nhẹ nhẹ thôi. Xoay qua mình định hung chỉ một cái là chị lấy cái khẩu trang chỉ bịch vô cái bịch. Vậy đó. Là chỉ biết mình chuẩn bị hung rồi. Là bị đề phòng rồi. Nay bà đề phòng tôi trời chiều. Mà vợ mình đang nó biết rồi, chuẩn bị sẵn sàng, có cũng xoay qua nói em nói nghe nè em, cái kệ mặt vô vợ cái gì anh mà em vừa kề vô vợ kề ra, vừa kề vô vợ kề ra. Đó. Anh biết mà kề một hồi xích mở băng ghế nó hết rồi nha. Bực quá rồi, con người khó chịu rồi. Trời ơi, người ta có bồ người ta 6 tháng được hung rồi, tôi có bồ gần cả năm rồi chưa được hung nữa. Người ta tức quá nhào vô nằm lăn lộn đè rất đè hung bằng được thì thôi luôn. Rồi xung quanh thì người ta tưởng vô là trời ơi hai cặp này nó yêu nồng nhiệt dưới trời nằm lăn lộn dưới đất. Đó. Đó. Dạ. Rồi, bây giờ tới đâu thì tới như vậy chịu hết nổi rồi đúng không? Không được luôn, nằm lăn lộn, lăn nát cái công viên luôn. Lăn nát cái công viên mà không có trúng à? Không có trúng được cái gì luôn anh. Nó chắc banh cái bãi cỏ luôn mà cũng không làm ăn gì được. Dạ không được. Cố mở cái khẩu trang em cố giãy dụa lăn qua lăn lại trên cái bãi cỏ. Mà lúc đó mình cũng vô tư đi, quên mình chỉ biết mình chống cự thôi, mình cũng không có để ý là mọi người có giờ mình hay không. Mà nói nghe nè. Dạ. Trong suốt thời gian mà yêu nhau á, chồng em có dụ em vô khách sạn. Ổng Chứ giờ mà. cái máu của nó Dạ. bực lắm luôn rồi đó. Anh này mà đâu có vừa đâu, người Sài Gòn nữa mà. Rồi em sợ lắm, mà tại vì gái quê cũng nghe sợ bị tai tiếng này kia nọ cũng giữ khỏe lắm. Bữa đó đi sinh nhật của đứa bạn thân, cái ảnh mô lắm, với bộ rủ đi chơi khuya lắm. Cái mình nói anh ơi trễ rồi anh không về rồi ba mẹ gầy không? Cái là anh bỏ quên chìa khóa rồi, giờ anh trễ quá anh về anh gọi điện sợ ba mẹ la. Anh qua phòng em ngủ nha. Nó không được, phòng em nó có 2-3 đứa bạn nữa, không có được đâu. Cái nói vậy thôi mình đi khách sạn đi. Anh hứa anh không có làm gì hết trơn á. Anh làm gì anh là con chó. Xong nữa. Xong tới vô khách sạn, anh đập cửa cái anh nói anh làm con chó cho em coi. Anh làm con chó cho em coi. Trời ơi trời.
vô khách sạn là không có này kia. Em sợ, em cái bỗng kiếm chuyện đi vô toilet, em đi qua đi vô đi ra vô hoài vậy đó. Cái ngồi cái tự nhiên nghe cái tiếng con nhỏ bạn thân, tự nhiên sao nó dắt bồ nó cũng vô trong đó phòng kế bên, liều mình luôn qua đập cửa nó, ê mai kêu đại gì đó. Cái tự nhiên cái nó mở cửa ra, thế là em qua bển em ngồi chơi luôn, chơi hai đứa nói chuyện tới sáng luôn. Cái là hai ông ngồi chờ, cái là chắc là chắc là em nghĩ cái ông anh kia ông cũng hận em lắm, nhưng mà tại vì giờ em sợ anh quýnh quá rồi em không biết làm gì nữa hết trơn á. Vô tới đó là chắc là mần thịt rồi chứ không còn gì nữa. Lúc đó cảm giác em sao Tú? Trời, anh biết mà, đàn ông trai mình vô giống như mình mẹ mở răng miệng mèo rồi đó, rồi không ăn không mừng không vốn gì được, tức bực lắm chứ bộ. Mà CD nghĩ lại thôi, này cái quê từ từ mình ăn anh. Mình ăn sớm không được. Rồi sau đó bao lâu mới được ăn? Quen nhau 2 năm rồi, em đi nghĩa vụ quân sự này 2 năm nữa là 4 năm, mà tới dần về cưới về nữa là khoảng 6-7 tháng nữa, coi như là anh tổng cộng là 4 năm 7 tháng là em ăn chay thôi. Để tới chừng mà mình được ăn mặn cái á, trời thiệt cái trong người cảm thấy nó thoải mái, nó nhẹ nhàng, bồng bềnh lắm. Bồng bềnh. Dạ, nó vui vẻ, nó hòa thuận gia đình, nó mình tình cảm hạnh phúc nó nảy nở liền. Nói thiệt nè, có phải là em giữ là bởi vì em có cảm giác không an toàn với người đàn ông này hay sao? Quen thì lúc đầu em cũng sợ, là nghĩ là quen chắc là không biết ảnh có quen mình lâu dài không, với lại dưới quê nữa kỹ nữa nên không có dám. Ảnh đi lính, nói chung là tự nhiên đâu nghĩ là quen lâu vậy. Lúc đó em mới có học năm 3, năm 4 gì á, buồn lắm, buồn khóc mà đi học không nổi luôn á. Đi mà đi ngang con đường nào ảnh chở mình đi cái mình nhớ, mình buồn, mình rơi nước mắt vậy đó. Đi mới được có một tuần cái bắt đầu thăm dò địa chỉ, cái bắt đầu lên thăm, tuần nào cũng lên cho tới khi ra lính luôn. 3 giờ đêm là phải thức chạy xe máy lên tới trên tận Phú Giáo Bình Dương lận đi thăm ảnh mà. Trời ơi Tú, những lúc đó chắc càng thương bạn gái mình nữa đúng không Tú? Dạ, đó cũng là lý do mà em quyết định cưới sau khi em đi nghĩa vụ về. Đó là tuần nào cũng lên thăm anh. Dù mà mưa gió rồi nắng mưa này nọ, bất kể thời gian nào, cứ đúng thứ Bảy Chủ nhật là vợ em lên thăm. Vì sau khi mà tụi em lấy nhau xong, đúng không? Rồi em nói là 6 tháng sau thì mới có cái chuyện mà ăn mặn là sao vậy? Lý do gì kỳ vậy? Vợ em sợ đau. Em hỏi đau gì? Nói anh vẫn biết đi, sợ đau kỳ lắm. Ba cái chuyện đó người lớn làm, nít ai đâu làm vậy đó anh. Mà cứ thuyết phục vậy cứ 6 tháng trời vậy đó. 6 tháng trời. Em phải tự lực cánh sinh thôi. Còn sao vậy cưng? Dạ sợ tại em sợ không biết sao nữa, tự nhiên hồi hộp cái sợ lắm, mỗi lần tên nhắc tới cái tự nhiên sợ, thở không nổi, ngủ thở dài hoài, mình thấy cũng tội nghiệp mà suy nghĩ dữ lắm luôn á, mà sợ lắm. Nói thôi anh ơi, anh thương em, anh thông cảm đi, từ từ để em chuẩn bị tâm lý cái đó. Nói chung là em sợ quá. Rồi xong đó thì cái lần đầu tiên đó xong rồi thì có thấy giống như tưởng tượng như là mình suy nghĩ không? Nó cũng không quá như vậy, tại vì mình do mình thôi, mà do mình áp lực quá. Dạ, tìm hiểu đúng không? Dạ. Nhưng mà lý do gì mà sau 6 tháng vợ em cho em ăn mặn? chị cũng lên mạng Facebook này, internet này nọ, chỉ nghiên cứu, chị nói đàn ông không được chuyện đó, nó hay bực mình khó chịu giống như phụ nữ mà tới đèn đỏ. Đâu có biết là chỉ nghiên cứu vậy đâu, nhưng mà cái tính em nó nóng lên, em bực lên, em đập đồ đạc tùm lum hết á. Mà em đập không, em đập mấy cái chai mũ ly nhựa thôi để cho chị đỡ tốn tiền mua đồ anh. Chiều đi làm về thay vì như người ta thì người ta làm 5 giờ chiều người ta về. Rồi em không có, em chơi em lang thang ở ngoài đường 7-8 giờ tối, 9-10 giờ về để cho chị ghen. Mà bà không cho tôi ra ngoài tôi kiếm mỡ tôi ăn vậy đó. Làm gì tôi cố tình vậy đó. Mà cũng không cho luôn anh. Chừng 6 tháng sau mà cái thiếu điều mà mình bạo lực hết nổi rồi, chống cự mình phản kháng hết nổi, mình phải nhẹ nhàng. Nói em ơi thôi cho anh cái đi làm ơn. Vợ chồng cưới về 6 tháng rồi mà tội dữ. năn nỉ luôn. Cái chị không biết hao cúng động cái tối làm đi vậy đó. Nói cứ như là giống như mua làm việc gì á, làm đi vậy đó. Sau đó là tao nói nó đã gì đâu lắm luôn không Tú? Trời ơi anh nghĩ đi 4 năm 6 tháng lên tới não luôn anh. Rồi xong rồi sao? Rồi bữa đó là mấy cuốc? Dạ trời ơi bữa đó là được có một cuốc là chỉ la làng rồi. Về sau là cho em cho tăng nhịp độ luôn, luyện tập luôn là 2 cuốc 3 cuốc. Đó. Xong cái có đợt là hai vợ chồng hăng máu lắm, là quyết định không có xài áo mưa. Là hăng lên xong cho đã, giờ ra thằng cu rồi. Quá ngon rồi đúng không nào? Tại vì hai vợ chồng thì định vài năm ổn định kinh tế trước, nên em nói thôi hai vợ chồng mình gán đi 2 năm phải có con để mình ổn định chút xíu để cho nó đầy đủ. Ai về hăng máu quá,
Ông quăng một cái rồi xong tự nhiên cái lòi ra luôn à. Hằng máu cuốc quá cuốc mà. Nhưng mà vui đúng không? Dạ vui. Giờ nghĩ lại đó là một kỷ niệm đẹp chứ đúng không? Dạ. Hồi đó là em đi xin có bây giờ là em có bị đòi lại không? Chừng mà tới chừng 25, 26 gần tới tháng lương, mọi bữa vô coi làm về chứ, vô ăn cơm đi, đứng nước ghê coi tivi đá banh hoài mệt. Đó mọi bữa là vậy đó. Giờ xong còn hôm nay anh vô ăn cơm nha, Nhẹ nhàng. nhẹ nhàng rồi nghi rồi. Ồ, hôm nay 26 tay nữa, mai có lương. Nguy hiểm rồi. Lương vừa vô báo tin nhắn cái tự nhiên chỉ gọi điện: anh ơi được tháng này nhiêu vậy anh? Nhũng não nhũng tay chân hết rồi, thôi ra tay em rút tiền nha, thôi đưa cho chị hết. Rồi xong rồi lấy cầm lương xong rồi có trở mặt không? Vừa đưa lương xong buổi chiều đưa lương xong cái vẫn còn dịu ngọt đã lắm. Đưa lương xong cái mình đòi 2 cái nha. Đó. 2 cái gì ông nội? Không có chuyện 2 cái gì ở đây, ngủ đi mệt quá. Trở liền luôn hả? Dạ vậy đó anh. Cái mấy bữa sau cái em hổng đưa rồi, giờ hổng nhận tuần lễ rồi, khó chịu quá. Không có khó chịu gì hết á, tự giải quyết đi, vô toilet rồi điện thoại rồi thời buổi 4.0 rồi vô chổng đi. Trời ơi trai đi đó. Dạ em đâu, em có kêu là trả góp chứ bộ. Đó tại vì cũng chăm con cũng nguyên một ngày, nó thật ra là công việc có nhiêu đó nhưng mà làm hoài không có xuể. Cũng đuối lắm, lên là mỏi mệt hết trơn, nhiều khi lên là ngủ nào không hay, chưa tắm nữa. Bây giờ ở với nhau thời gian như vậy thì cô ấy ngoài cái việc mà đó cái việc mà trả góp rồi đó thì còn có những tật xấu nào nữa không? Trời ơi bao luôn anh. Có cái tật bao xấu là bây giờ lao hoài không bỏ, đó là ngồi ngoáy cái lỗ mũi giống như là thiện xạ vậy, ngoáy ra búng. Mà búng đâu phải là búng vị trí nào khác đâu anh, mà cứ đè ngay vậy nè, canh em đang ngáp cái búng rồi cái bốc vô miệng rồi đó, rồi né kịp chứ mà mỗi lần lâu lâu có bị vô 1-2 phát là chỉ vỗ đùi, chỉ cha chả, chỉ cười giống như nít muốn đủ. Đã bắn hay nó còn cái tính cứng đầu lắm anh, là trời ơi nói hoài. Mà nói lớn lắm hả? Kêu bả ra đứng giữa xóm, bả la lên cái là phát thanh nguyên xóm ai cũng biết cái tin tức nó tới rồi đó. Nhỏ con mà giọng lớn đúng không? Dạ trời ơi bả nói dữ thần mà bả nói mà không nghĩ. Rồi hết chưa? Giờ kể ra hết cái về tối ngủ không được. Bây giờ tới em đó, anh có tật xấu gì không em? Tật xấu hả? Ảnh không có chỗ nào đẹp luôn, nằm đêm trăn trở suy nghĩ hoài không hiểu sao cưới luôn á. Trời ơi, xấu mà xấu đau chứ đó. Xấu vậy luôn á, xấu lây hàng xóm luôn. Hay đi làm về mà không biết có tắm rửa sạch sẽ hay là có bị ngứa, không có biết rận hay không á. Mà cứ hay gãi chỗ hiểm không à. Em nói mày, nhiều khi mẹ hay hỏi mày coi mày tắm rửa nó lại coi, mày coi nó có gận không, sao thấy nó gãi dữ vậy. Rồi còn gì nữa? Thương vợ rất là thương luôn, nhưng mà cư xử không khéo, nhiều khi làm cho vợ bị hiểu lầm á, gia đình hiểu lầm á, cũng khổ con vợ lắm. Gia đình hiểu lầm em á. Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ mong muốn Tú thay đổi điều gì? Cư xử giữa vợ chồng nó khéo léo chút xíu để tránh gây phiền phức hiểu lầm với gia đình với nhau. Lại chịu tâm sự với em những cái công việc áp lực khó khăn của anh khi mà anh đi làm thôi, tại vì em trông chờ để anh tâm sự để em biết là hai vợ chồng chia sẻ, mà ảnh thì không tâm sự, ảnh tự hay quyết định một mình á. Được không Tú? Dạ được anh. Thế còn Tú mong muốn vợ thay đổi điều gì? Về cái tính nóng nảy hoặc là cái tính lèm bèm thì về cũng bớt đi. Người đàn ông người ta cũng có đôi lúc cần yên tĩnh, để khi nào mà người đàn ông người ta bình tĩnh người ta sẽ nói hết thẳng với vợ. Vợ em đôi lúc cũng hay ghen, thì mong là vợ tin tưởng mình hơn, là bớt càu nhàu hơn, và khéo léo hơn trong công việc gia đình. Dạ. Thế hai đứa thế cũng dễ thương quá trời, anh Thuận quá anh dễ cười thương. hi. Chỉ có một cái là hai đứa đều nóng tính phải không? Dạ đúng. Các em là ở chung nhà với ai? Dạ cha mẹ chồng với lại thêm một cặp vợ chồng là anh chị hai nữa. Thành ra mình ở chung một cái đại gia đình á, phải hết sức tế nhị, hết sức khéo á. Khi Khó. mình binh quá cái tự nhiên mọi người kia cũng bị chạnh lòng á. Ý là vậy, nhưng mình khéo chút xíu để mà được cả tình cảm của mẹ lẫn vợ cũng Dạ. cảm thấy thoải mái nữa, Dạ, đúng không? Dạ. Đó thì chị thấy chỉ có riêng vấn đề đó thôi. Chúc các em hạnh phúc như thế này mãi mãi nha. Dạ. Cảm ơn anh chị. Cảm ơn anh chị. Cảm ơn hai đứa nha. Bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm sâm nhung bổ thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm nhung bổ thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm, cao ban long, nhung hưu và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc của Trung ương 3 giúp tăng cường nội tiết tố nữ, hỗ trợ làm giảm các triệu chứng của thời kỳ tiền mãn kinh. Mãn kinh như là bốc hỏa, nám sạm da, suy giảm chức năng sinh lý nữ. Giải thưởng thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm Fori Kit Trung ương 3 giúp bé giảm biếng ăn, táo bón, mồ hôi trộm, kích thích tiêu hóa, giúp trẻ ăn ngon miệng, giảm triệu chứng nóng trong người, táo bón, mồ hôi trộm ở trẻ nhỏ.
Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời cô dâu chú rể đâu lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nghe. Vợ của bạn ghét ăn món gì nhất? Wow. Vợ của bạn ghét ăn món gì nhất? Rồi, mời Tùng và Bông viết xong quay ra. Rau diếp cá. Ông này chỉ có ghét ăn cá thôi à. Rồi, vợ của Tú ghét món gì? Mở ra. Bún bò Huế. Bún. Bây giờ bốc thăm cái này què rồi. Rồi, như vậy mời hai anh chú rể bước lên một bước. Quánh tôi xì nha. Rồi, chuẩn bị. Quánh Tú xì. Như vậy thì mời cặp vợ chồng của Tú ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này. Chọn đi. Cho vợ chồng em chọn màu hồng. Màu hồng. Màu hồng. Tôi đã mất phần rồi sao? Rồi, vợ chồng của Bông và Tùng. Màu gì? Vợ chọn nha. Màu vàng ạ. Màu vàng. Chị chọn màu gì? Chị màu xanh em. Màu xanh, tôi màu đỏ nha. Rồi cô ai nấy hưởng đi. Rồi, Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở trước nha. Hai cặp vợ chồng khoan mở. Mời quý vị đếm nào. Wow. Bây giờ mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị. Đếm nào. Chúc mừng cặp vợ chồng của Tú đã may mắn nhận được một phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm For Kids Trung Mương 3. Và cũng chúc mừng cặp vợ chồng của Tùng Min và Bông Chuẩn đã nhận được phần quà. Đó chính là một cặp vé xem kịch đã tại sân khấu Chị Vân, kèm theo một món quà nho nhỏ và có vỏ, đó chính là cước chùi nồi. Như vậy khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son tuần này, chúng ta sẽ có một cơ hội để nhận được phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm Sâm Nhung Bổ Thận Trung Ương 3, trị chứng thận hư thận yếu. Tuy nhiên để nhận được phần quà này thì chúng ta nên truy cập vào trang fanpage Vợ Chồng Son. Nhớ nha, chúng ta phải like một cái, thích một cái, sau đó hãy trả lời câu hỏi của chương trình chúng tôi đưa ra, được đưa lên fanpage Vợ Chồng Son. Nếu như trả lời trúng thì chúng ta sẽ nhận được phần quà. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ Chồng Son đã hết. Cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3, trị chứng thận hư thận yếu đã đồng hành cùng với chương trình này. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ Chồng Son phiên bản radio trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ với chương trình Vợ Chồng Son trên kênh HTV.